Xin chào các bạn, trong video này Ri sẽ không chỉ hướng dẫn các bạn trang trí Bullet Journal 2022 mà còn cố gắng giải thích một cách dễ hiểu nhất có thể Bullet Journal thực sự là gì và cách thiết đặt mục tiêu như thế nào để năm mới chúng ta càng đến gần hơn với những điều mà mình mong muốn. Bây giờ hãy cùng bắt đầu nha. Sổ mà Ri chọn cho Bullet Journal năm nay là sổ Simberry S1 màu hồng của nhà sổ tay Handmade. Vì kích thước A5 chuẩn nè, Ri không thích mấy cái sổ gầy á, giấy tốt và ít ghosting, chấm nhạc nhìn rất là thẩm mỹ luôn. Để hầu hết các bạn có thể làm theo thì Ri chọn các màu trong bộ Faber-Pen 36 để trang trí nha. Những tông màu này được lấy cảm hứng từ một trang ở trong sách. Ri thấy trang này có tông màu đẹp quá chừng luôn á, nên là chọn những cái màu có hơi hướng tương ứng để làm màu chủ đạo. Ri sẽ làm một cái cover base vừa dễ mà vừa xinh nha. Đầu tiên là mình vẽ những cái dây leo uốn lượn như thế này, cong cong và màu tím, có thể vẽ đứt khúc một chút xíu ha. Các bạn nhớ là test màu ra giấy trước khi tô lên, như Ri đang test cái màu hồng này nè. Rồi bây giờ mình sẽ dùng màu hồng nhạt nhạt, mình vẽ những cái búp lá lên trên cái dây leo. Hai màu hồng và tím này kết hợp lại nhìn đẹp đúng không các bạn? Sau khi các bạn chấm hết cái lá màu hồng lên trên dây leo rồi thì các bạn chấm rải rác các chấm vàng lên nha. Cuối cùng thì mình sẽ điểm ở cái cuốn lá một vài đường màu hồng đậm. Các bạn lưu ý là chọn đúng tông màu vàng đậm và hồng đào đậm, đừng nhầm qua màu hồng cánh sen nha, nó sẽ bị chói và nhìn không đẹp đâu. Số 2022 thì Ri muốn viết to nhưng mà dựng chữ nó sẽ dễ lệch và lâu á, nên là Ri chơi chiêu, Ri lấy cái màn hình iPad để sẵn số ở trên màn hình luôn và Ri sẽ can lại bằng giấy. Cách này các bạn có thể dùng ở trên màn hình máy vi tính, màn hình laptop cũng được, không cần phải iPad như Ri đâu, hoặc là màn hình điện thoại. Các bạn zoom ra từng số rồi các bạn đồ theo cũng được luôn. Lúc đồ các bạn không cần phải đồ chính xác lắm đâu, vì khi viền lại mình cũng sẽ viền thoải mái một tí để số trong nó mềm mại á. Giờ thì mình sẽ chừa một chút sáng ở trên số nè, rồi mình tô đen hết cái số luôn và cắt ra, rồi mình dán ở giữa, đè lên trên cái phần hoa và dây leo mà mình vừa mới làm nha. Góc ở phía trên nó hơi trống á, nên Ri xé một cái tờ giấy có chữ. Nếu mà các bạn không có dạng giấy này thì các bạn lấy giấy báo cũ cũng được. Rồi mình sẽ thêm một chút băng keo caro như thế này, rồi ghi chữ hello đè lên trên cái trang đó nữa là xong rồi. Ok, nhìn cái trang cover xinh đẹp tuyệt vời chứ này các bạn, Ri thích ghê luôn á. Ok, bây giờ tới trang mục tiêu nha. Ở đây thì Ri tiếp tục dùng những tờ giấy chữ ban nãy đã xé thành cái hình chữ nhật nhỏ nè, rồi Ri dán chung với chữ. Những chỗ còn trống á, thì thường Ri sẽ dùng sticker đệm hoặc là sticker mini để dán vô. Nhưng chắc là các bạn sẽ không có đủ những cái đồ dùng này, nên Ri vẽ những hình chữ nhật nè, hình tròn đan xen vào nhau để lấp trống. Các bạn nhớ là để ý cái vị trí mà Ri vẽ, các bạn vẽ giống như vậy thì nó sẽ đẹp nha. Dán thêm một tí xíu băng keo caro xé nhỏ nữa là ổn rồi nè. Các bạn suy nghĩ về các khía cạnh trong cuộc sống của mình khi đưa ra mục tiêu ha. Như Ri thì có những mục tiêu về sức khỏe nè, gia đình, tài chính, kinh doanh, xây dựng thương hiệu cá nhân và những điều mà Ri muốn đóng góp cho cộng đồng. Việc mình phân ra từng mảng lớn của cuộc sống sẽ giúp mình dễ thiết đặt mục tiêu hơn. Và khi mà mình ghi xuống những mục tiêu nhỏ thì nhớ là ghi càng cụ thể càng tốt nha. Hay nhất là lượng hóa cái mục tiêu. Thí dụ như Ri ghi là cần đọc bao nhiêu sách một tháng, hoặc là được bao nhiêu chấm IELTS chẳng hạn. Những cái khu vực còn trống sẽ là nơi mình để dành bổ sung thêm những cái mục tiêu mình nghĩ ra ở trong năm nha. Các bạn nên tránh đặt những mục tiêu mơ hồ, chẳng hạn học giỏi tiếng Anh hơn hoặc là chăm tập thể dục hơn, bởi vì những dạng mục tiêu như này sẽ khiến cho các bạn không biết mỗi ngày mình phải làm cái gì. Ngoài ra cũng đừng nên đặt những mục tiêu quá xa tầm với. Ví dụ như trình độ IELTS của các bạn hiện tại là 5 chấm thì có thể đặt mục tiêu cho năm mới là 6.5, không cần phải đặt tới 7 chấm hoặc là 8 chấm gì cả. Mình không cần đua với ai hết, mình chỉ cần giỏi hơn mình ở quá khứ là đã tốt lắm rồi. Nếu mà đặt mục tiêu quá là xa sẽ khiến cho các bạn áp lực và sẽ khó bắt đầu thực hiện mục tiêu á. Bây giờ mình sẽ làm future log, hay còn gọi là mục tiêu cụ thể của từng tháng ha. Thường thì mọi người hay kẻ lịch để ghi layout này, nhưng mà Ri rất là lười ngồi canh rồi đếm ô mất thời gian á. Thay vào đó, mình có thể vẽ một đường dọc như thế này và đề ngày từ trên xuống dưới. Ở đây Ri làm trước 3 tháng đầu năm nè. Sau một thời gian làm Bullet Journal thì Ri phát hiện mình không thuộc tiếp lên kế hoạch dài mà ưa những cái kế hoạch ngắn và linh hoạt thay đổi hơn. Thường thì Ri sẽ lên kế hoạch tầm 1 tháng hoặc là tối đa 3 tháng thôi, nên kẻ trước cả năm là không cần thiết. Vậy nên layout này ngoài 3 tháng ra, Ri sẽ ghi thêm 2 ô mục tiêu và ô review bên phải nữa là ổn. Coi như đây là kế hoạch tổng thể của quý 1 nè.
Layout này sẽ là nơi các bạn thực hiện những mục tiêu của trang trước bằng cách ghi xuống những mục tiêu bạn muốn làm trong 3 tháng đầu năm. Đừng tham vọng chọn nhiều quá nha. Ví dụ như một tháng cần đọc 2 quyển sách thì một quý cần đọc 6 quyển, các bạn ghi vào đây. Vậy thì trung bình vào ngày 15 từng tháng các bạn cần phải đọc xong một cuốn, điền vào mỗi ngày 15 hàng tháng để nhắc mình đọc cho kịp nè. Hoặc là mục tiêu học một khóa học chẳng hạn thì mình ghi deadline hoàn thành học unit bao nhiêu vào ngày mấy. Ngoài ra còn có những dạng mục tiêu mang tính thường trực, chẳng hạn như là tập thể dục 3 lần một tuần hoặc là ăn kiêng mỗi ngày nè. Thì nếu muốn các bạn có thể kẻ một cái bảng habit tracker giống như vậy. Hoặc các bạn có thể làm những layout, chẳng hạn theo dõi sách mình đã đọc hoặc là phim mình đã xem để có thể theo dõi cụ thể hơn nếu đó là những điều mà các bạn muốn tập trung. Đây chính là tinh thần của bullet journal đó các bạn, nghĩa là từ mục tiêu lớn các bạn phân thành những việc nhỏ và khớp những việc nhỏ đó vào những cái ngày trong tháng. Bullet chính là đầu việc. Khi các bạn đánh dấu tích vào mỗi đầu việc, có nghĩa là các bạn đã đến gần hơn với mong muốn và mơ ước của mình. Và đó là lý do tại sao hình thức này được đặt tên là bullet journal. Ok, lên kế hoạch hơi stress đúng không? Bây giờ xả stress bằng cách ghi một câu nói mà mình muốn nhắc nhở bản thân ở trong năm mới nha. Câu mà Ri chọn là: điều thất bại duy nhất chính là mình chưa thử làm. Hồi nhỏ thì Ri học khá tốt và là con giáo viên, nên là bị áp lực điểm số và bệnh thành tích rất là nặng. Đến nỗi khi làm bất kỳ điều gì trong cuộc sống, Ri cũng chọn điều an toàn, dễ dàng, sợ làm sai á. Nhưng mà chỉ có khi dám thử, dám để mình sai và học hỏi từ chỗ sai thì mình mới có thể tiến bộ được. Ri từng rất là sợ ai đó nói với mình là bạn sai rồi. Nhưng mà bây giờ câu Ri sợ nhất là mình vốn có thể làm được chuyện đó. Bây giờ tuổi Ri cũng không còn nhỏ nữa rồi, nên sợ nhất là phải tiếc nuối. Nên thử được cái gì là Ri sẽ thử hết. Dù đó là những việc lớn, chẳng hạn như là về công việc hoặc là ước mơ, hoặc là những điều nhỏ nhặt, chẳng hạn như xin lỗi em gái vì đã lớn tiếng, hoặc cảm ơn một người lạ, hoặc là cho đi một điều quý giá đối với mình. Setup tổng thể 2022 rồi thì giờ mình làm trang cover của tháng 1 nha. Trước hết thì Ri dán 2 miếng băng keo để chặn màu, rồi vẫn dùng combo 3 màu tím, hồng và vàng ban đầu. Ri vẽ những cái đường màu dọc và đan xen nhau. Giữa những cái đường dọc á thì mình sẽ vẽ những hình trái tim xinh xinh. Đó, mình vẽ thành một cái hình chữ nhật phủ kính như thế này luôn. Sau khi mình tháo băng keo ra là mình sẽ có 2 khoảng trống. Ri sẽ đề chữ vào những cái khoảng trống này, ghi là Hello January, là xin chào tháng 1 á. Đó, nhìn xinh rồi đúng không? Ok, xong cover rồi thì mình sẽ tới kế hoạch tuần nha. Bí kíp của Ri đây, một cái bảng chỉ dẫn chia ô nè. Cái này là Ri làm ở lúc đầu. Mình chỉ cần đánh số của cái trang theo chiều dọc và chiều ngang. Sau đó mình kẻ những cái đoạn chia 4, chia 3, chia 2 và ghi số ô của từng khoảng chia. Cái này sẽ giúp cho mình canh và mình vẽ những cái layout khác ở trong sổ rất là nhanh luôn. Sau đó thì Ri cắt ra và Ri dán ở phía đầu sổ như thế này. Khi cần là mình chỉ cần mở ra gấp vào là đo được liền, tiện lắm luôn. Cái này Ri học được từ bạn Junison ở trên YouTube á. Vẫn là tiêu chí nhanh gọn lẹ, nên là Ri kẻ luôn trang này thành 9 ô. Mỗi ô sẽ là một thứ trong tuần, và 2 ô còn lại thì mình sẽ ghi việc tồn động của tuần rồi, cũng như là việc cần chú ý của tuần này. Khi mà làm kế hoạch tuần á, các bạn nhớ dỡ kế hoạch tháng ra và điền những cái deadline tương ứng vào trong kế hoạch tuần. Các bạn hãy nhớ là từ mục tiêu lớn chia nhỏ vào các ngày trong tháng, và từ đó mỗi tuần mình thực hiện một chút xíu là ok ha. Rồi bây giờ mình sẽ lật lại một lần những trang mình vừa hoàn thành nha. Chắc sẽ các bạn thắc mắc là tại sao layout của Ri làm lại không giống của các bạn A, B, C, D. Thì câu trả lời là không có cái nào hoàn toàn đúng hết. Cái quan trọng là từ mục tiêu lớn chuyển thành mục tiêu trong tháng và sau đó triển khai thành hàng tuần, thì các bạn có thể làm mọi layout tùy thích, miễn sao là phù hợp với nhu cầu hàng ngày của các bạn nha. Nếu có thắc mắc gì về việc lên kế hoạch và phát triển bản thân thì các bạn hãy đặt câu hỏi ở bên dưới comment. Ri sẽ cố gắng giải thích thật là cụ thể trong những video tiếp theo. Hãy subscribe kênh của Ri và chia sẻ cho bạn bè để cùng nhau thực hiện được mục tiêu trong năm 2022 nha. Còn bây giờ thì chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video sau. Bye bye!